về đánh tôm ấy. Vâng, bao tiền bó này bác? Cái này á, cái này có 130 này. Vừa rẻ vừa đẹp. Ai lên chợ xa mua. Anh quay cái đập kia lên. Cân mới là cân chính xác lắm. Mình đi chả được mà. Em đi cũng được. Đấy, đấy, đấy. Đây, đúng rồi. Rồi được buổi chủ nhật thì cứ mưa với nó. Tức là là gần nhà là hút như vậy các bạn. Úi, đây này, bọn này này. Chờ tí đừng mưa này. Đen thui này. Cả 120 chả bán thì cũng là chắc. Ôi, được. Hết tiền. Hết tiền bán hết. Nhiều lúc nhà mình có thế này đi cho. Giờ làng nhiều người gọi cho có biết. Nhưng mà hỏi đến người ta là cho. Rồi hết rồi. Ok bạn. Đến mẹ.
Hơn một mình đang giàu mua con này mà nuôi thân này. Hả? Có mấy vậy? Mưa quá cô nhỉ. Chứ bán nổi gì đấy. Vâng. Em ơi nhanh ăn về đi. Đi vào. Mưa rồi mà. Vâng. Mưa đấy. Con gì đấy? Mưa rồi. Đang con đây còn 13 con. Về không? Lên lên quay muộn đấy. Vâng. Đúng không, mưa quá. Lên lên quay muộn đấy. Dọn hàng về. Dọn hết hàng về. Chứ làm gì có lợn lợn. Chứ làm gì có lợn lợn giữ 2 triệu mà. Đấy, được rồi đấy.